Thỏ trắng ơi, hình như mình đi quá Google Maps rồi. Google Maps đâu? Ở đây chỉ có Google lá thôi Miu ơi. Rừng rừng gì mà vòng vòng như mì sợi vậy nè. Bình tĩnh đi Miu, lạc đường là đặc sản du lịch mà. Lỡ mình phải ở đây luôn thì sao? Không sao, ít nhất ở đây không có giờ học. Khoan, thỏ trắng có nghe gì không? Âm thanh quốc dân của nước chảy kìa. Suối này giống GPS bản thiên nhiên ghê. Chuẩn. Không pin, không mạng, mà siêu chính xác. Lạc đường không đáng sợ, miễn là biết lắng nghe. Nhớ nghe thiên nhiên và nhớ like, share, subscribe nha.